Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 2, sau khi Tần Vũ rời khỏi cuộc chơi thì tại Thiên Tôn Sơn lúc này đã xảy ra một cuộc chiến vô cùng quyết liệt giữa La Phàm và Tám Thánh Hoàng. Giờ khắc đó, khi cuộc chiến nổ ra, La Phàm đã cho thấy hắn mạnh mẽ như thế nào, cho dù bị Tám Thánh Hoàng tính kế, hắn vẫn một mình lao lên. Chẳng những vậy, ở những phút đầu tiên, La Phàm còn mượn lực công kích của pháp trận, tiêu diệt thêm vài tên thần vương, khiến Tám Đại Thánh Hoàng không thể dùng trận pháp công kích từ xa, bọn họ buộc phải chuyển qua giao chiến cận thân. Tuy nhiên, La Phàm cũng chẳng sợ, cầm xích huyết đao trong tay, hắn liên tục lao lên dùng tốc độ của mình để trượt qua kẻ địch. Để rồi, khi Tám Đại Thánh Hoàng còn chưa tập hợp lại, đã có thêm một vị thần vương phải bỏ mạng. Cũng vì chuyện này mà cuộc chiến được đẩy lên đỉnh điểm. Sau khắc đó, Tám Đại Thánh Hoàng đã nổi giận, toàn bộ công kích mạnh nhất cũng đồng thời phóng về phía La Phàm không cho hắn chạy thoát. Đối diện với nó, La Phàm vận dụng ma công, toàn thân hắn trở thành màu huyết sắc nhanh chóng phóng đi, tránh né công kích. Thấy La Phàm trọng thương yếu thế, Tám Thánh Hoàng tiếp tục lao lên vây công, thế nhưng đây cũng chỉ là cái bẫy mà La Phàm giăng ra mà thôi. Ngay khi Thiên Tôn Sơn lại một lần nữa phát sinh dị động thì La Phàm cũng lập tức dừng lại rồi nói với đám người kia tạm thời đình chiến. Sau đó, tất cả lính cùng nhau tiến về Thiên Tôn Sơn để xem chuyện gì vừa xảy ra. Đứng ngoài quan sát, Hắc Vũ và Tần Vũ thấy Tu La Thần Vương vừa ra tay đã lấy mạng 8 thần vương thì cũng không khỏi kinh hãi. Phía xa, Lan Thúc thấy tình hình thay đổi cũng lập tức cùng nhóm người của mình đi theo mấy vị thần vương kia. Nhìn theo bóng dáng những vị thần vương đang tập trung lại, Tần Vũ cùng rất nhiều anh em ở dưới nhìn theo cũng không khỏi tò mò. Theo ánh mắt anh ấy nhìn lên cao, mấy vị thần vương lúc này cũng đã đọc xong từng thông tin ghi trên đỉnh của Thiên Tôn Sơn. Đọc xong nó, tất cả đều cười thầm trong lòng bởi vì bọn họ đều có tính toán cho riêng mình. Tới đây, bọn họ liền âm thầm truyền âm cho nhau. Giờ khắc ấy, mỗi phe đều có tính toán riêng, hiển nhiên là toàn những con người mưu mô nên đều có kế hoạch riêng cho mình. Cũng vì La Phàm đã đoạt được một ấn đầu tiên, bởi vậy mà suốt cùng chỉ thấy La Phàm tuyên bố với đám người kia mình sẽ rời khỏi Thiên Tôn Sơn ngay bây giờ. Chỉ cần bọn họ để mình bình yên rời khỏi đây. Thấy kẻ địch nặng ký nhất đã rời cuộc chơi, mấy tên thánh hoàng như cá gặp nước cũng lập tức đồng ý. Cứ thế trận chiến đình trệ, La Phàm rời đi, còn Lan Thúc và mấy người phe mình, họ cũng không tiếp tục tranh đấu nữa mà trở về Mê Vụ Thành. Không lâu sau, ở tại Mê Vụ Thành bây giờ, Lập Nhi cũng chuẩn bị sinh hài tử thứ hai. Tuy nhiên trong lúc chờ đợi, mọi người cũng không quên quan sát tình hình của Hầu Phí xem lúc này hắn ta đang làm gì. Và rất nhanh, theo sự huyễn hóa của Tần Vũ, trước mắt bọn họ, hình ảnh Hầu Phí cùng hai em gái Tử Hà và Hồng Vân cũng liền hiện ra. Thế nhưng bây giờ lại không phải là khoảnh khắc hạnh phúc bởi vì Tử Hà đang bị vướng phải rắc rối với Huyết Hải Cung. Bởi vậy mà mang theo cơn giận dữ, Hầu Phí liền đi tới Huyết Hải Cung xử lý. Vừa khi hắn đến, một nữ nhân liền hiện ra. Nhìn thấy người này, hai người Tử Hà và Hồng Vân lập tức quỳ xuống. Còn Hầu Phí, hắn ta thì không chút sợ hãi mà đứng im chờ đợi. Nhìn thấy người kia, Tần Vũ không khỏi giật mình vì anh ấy biết kia chính là Huyết Hải Thần Vương lúc trước dọa cho mình chạy mất dép. Tuy nhiên, anh ấy không muốn xem vào chuyện này mà để Hầu Phí tự giải quyết. Bởi vậy, mọi người lại tiếp tục quan sát. Sau khắc đó, chỉ thấy Hầu Phí đứng trước mặt nữ nhân kia, thanh âm vang lên nói: "Tại hạ Hầu Phí, sống ở Mê Vụ Thành, không biết công chủ là ai?" Đáp lại, nữ nhân được gọi là Huyết Hải Thần Vương kia tỏ ra hờ hững, bởi vì bà ta cũng chẳng biết Mê Vụ Thành là thành nào. Cuối cùng, phải nhờ hai người Tử Hà và Hồng Vân giải đáp, bà ta mới biết được thông tin về Tần Vũ cũng như Mê Vụ Thành. Tuy nhiên, Huyết Hải Nữ Vương vẫn chẳng kinh kỵ, bà ta chỉ nhìn Hầu Phí quát: "Ta mặc kệ ngươi tới từ đâu, nữ nhân trong Huyết Hải Cung không thể lập gia đình, ta cho ngươi một cơ hội cuối cùng, ngươi bây giờ rời đi thì ta sẽ tha cho ngươi một mạng. Nếu vậy, cung chủ định xử lý Tử Hà, Hồng Vân ra sao? Tử Hà vi phạm mệnh lệnh ta, dám cùng với nam tử có tình ý, tự nhiên sẽ là tử tội. Về phần Hồng Vân, giam giữ ngàn năm. Người ta thương cũng dám lấy mạng sao? Hôm nay ta phải mang Tử Hà đi, xem ngươi có thể làm gì được. Chính ngươi chọn án tử, đừng trách ta." Dứt lời, Huyết Hải Nữ Vương vung tay, 16 huyết nô đỏ rực xuất hiện xung quanh bà ta. Nhìn cảnh tượng đó, Tần Vũ khiếp hãi, bởi vì anh ấy thấy trong 16 huyết nô này, thậm chí còn có tới 2 vị thần vương. Tuy nhiên, chưa kịp để Tần Vũ ra tay tương trợ thì nữ vương kia đã ra tay, bà ta lập tức sai 4 huyết nô ra tay với Hầu Phí. Bởi vậy mà chỉ trong nháy mắt, kình phong giết lên, 4 đạo huyết hồng nhân ảnh đã lao tới sát người Hầu Phí. Thấy đối thủ lao tới, Hầu Phí chỉ cười lạnh rồi hét lên một tiếng, trong tay một cây côn xuất hiện quét ngang một cái đánh trúng cả 4 đạo nhân ảnh. Bị đập trúng, 4 huyết nô kia liền như khối băng tan vỡ, rơi xuống khiến nữ vương phía xa giật mình kinh hãi không nói được gì. Sau khắc đó, một tay Hầu Phí nắm chặt huyền thanh nhất khí côn, cao ngạo nhìn Huyết Hải Nữ Vương nói: "Ngươi còn thủ đoạn gì thì cứ đem ra đi." Đến đây thì hết tập 3/7 tinh thần biến, và liệu rằng tiếp theo sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!